Chào mừng các bạn học sinh đến với giờ học âm nhạc và lớp học trực tuyến ngày hôm nay. Cô xin tự giới thiệu, cô tên là Hồng Liên, cô dạy bộ môn âm nhạc. Cô rất vui hôm nay được đồng hành cùng với các em. Và bây giờ cô và các em cùng khám phá nội dung của bài học ngày hôm nay nhé. Đây là hình ảnh đang nói về đồng lúa đã chín với màu sắc vàng óng ả. Hình ảnh các bác nông dân đang cùng nhau ra đồng thu hoạch mùa lúa chín vàng đã gợi cho chúng ta nhớ có một bài hát cũng nói về các hình ảnh của các bác, các cô, các chú nông dân với niềm vui sướng khi bước vào mùa thu hoạch, và hình ảnh đó được miêu tả có trong bài hát mà chúng ta được học ngày hôm nay. Âm nhạc lớp 2, chủ đề 1, rộn ràng ngày mới, tiết 2, học hát, ngày mùa vui, dân ca Thái, lời mới, Hoàng Lân. Sẽ đi tìm hiểu đôi nét về nhạc sĩ Hoàng Lân. Nhạc sĩ Hoàng Lân sinh ngày 18 tháng 6 năm 1942 tại thị xã Vĩnh Yên, Vĩnh Phúc. Nhạc sĩ Hoàng Lân có người em song sinh tên là Hoàng Long. Hiện nay, hai ông đang là chủ biên cho bộ sách giáo khoa âm nhạc, chịu trách nhiệm chính trong việc xuất bản sách. Cô mời các em nghe bài hát, và sau khi các em nghe bài hát xong thì các em cho cô biết cảm nhận của mình khi nghe xong bài hát này nhé. Ngoài đồng lúa chín thơm, con chim hót trong vườn, nô nức trên đường vui thay bó công bao ngày mong chờ. Mỗi mùa rộn ràng quê hương ấm no tràn hoa yêu thương, ngày mùa rộn ràng nơi nơi có đâu vui nào vui hơn. Nhịp nhàng những bước chân vang ngân tiếng reo cười, ai gánh lúa về sân phơi nắng tươi cho màu thóc vàng. Hồi mùa rộn ràng quê hương ấm no chân hoa yêu thương, ngày mùa rộn ràng nơi nơi có đâu vui nào vui hơn. Giai điệu của bài hát ngày mùa vui, bây giờ các em cho cô biết giai điệu của bài hát ngày mùa vui. A. Hào hùng. B. Rộn ràng, vui, hơi nhanh. C. Man mát buồn. Các em chọn đáp án nào? Đáp án chính xác của bài hát này đó là đáp án B. Giai điệu của bài hát ngày mùa vui: rộn ràng, vui, hơi nhanh. Cô mời các con cùng đọc lời ca của bài hát. Ngoài đồng lúa chín thơm, con chim hót trong vườn, nô nức trên đường vui thay, bỏ công bao ngày mong chờ. Hội mùa rộn ràng quê hương, ấm no chan hòa yêu thương, ngày mùa rộn ràng nơi nơi, có đâu vui nào vui hơn. Nhịp nhàng những bước chân, vang ngân tiếng reo cười, ai gánh lúa về dân phơi, nắng tươi cho màu thóc vàng. Hội mùa rộn ràng quê hương, ấm no chan hòa yêu thương, ngày mùa rộn ràng nơi nơi, có đâu vui nào vui hơn. Cô mời các con cùng khởi động giọng. Bây giờ cô trò mình bắt đầu vào học hát từng câu và chúng mình sẽ cùng học hát câu 1. Các con nghe giai điệu của câu 1. Ngoài đồng lúa chín
sẽ cùng hát sang câu 2. Trong câu 2 thì các con chú ý cho cô hát luyến ở tiếng bõ nhé. Cùng ghép câu 1 và câu 2. Ngoài đồng lúa chín thơm, con chim hót trong vườn. Nô nức trên đường người thầy, bố công bao ngày mong chờ. 2, 1. Cùng hát câu 3. Trong câu 3 thì các em cũng chú ý cho cô hát luyến và tiếng ấm nhé. Hồi mùa rộn ràng quê hương, ấm no tràn đò yêu thương. 2, 1. Hồi mùa rộn ràng quê hương, ấm no tràn đò yêu thương. Mình cùng học câu 4. Trong câu 4 thì các em cũng chú ý cho cô hát luyến ở tiếng có. Ngày mùa rộn ràng nơi nơi, có đâu vui nào vui hơn. 2, 1. Ngày mùa rộn ràng nơi nơi, có đâu vui nào vui hơn. Em cùng ghép câu 3 và câu 4. Hồi mùa rộn ràng quê hương, ấm no tràn đò yêu thương. Ngày mùa rộn ràng nơi nơi, có đâu vui nào vui hơn. Các em cùng hát câu 5. Nhịp nhàng những bước chân, vang ngân tiếng reo cười. 2, 1. Nhịp nhàng những bước chân, vang ngân tiếng reo cười. Mình cùng qua câu 6 nào. Trong câu 6 thì các em cũng hát luyến cho cô ở tiếng nắng nhé. Cùng ghép câu 5 và câu 6. Nhịp nhàng những bước chân, vang ngân tiếng reo cười. Hai cánh lúa về sân cười, nắng tươi cho màu tóc vàng. 2, 1. Nhịp nhàng những bước chân, vang ngân tiếng reo cười. Hai cánh lúa về sân cười, nắng tươi cho màu tóc vàng. Chúng mình cùng hát câu 7 nào. Trong câu 7 thì các em cũng chú ý cho cô hát luyến và tiếng ấm nhé. Hồi mùa rộn ràng quê hương, ấm no tràn đò yêu thương. 2, 1. Hồi mùa rộn ràng quê hương, ấm no tràn đò yêu thương. Chúng mình cùng hát sang câu 8. Trong câu 8 thì các em cũng chú ý cho cô hát luyến ở tiếng có nhé. Ngày mùa rộn ràng nơi nơi, có đâu vui nào vui hơn. 2, 1. Ngày mùa rộn ràng nơi nơi, có đâu vui nào vui hơn. Bây giờ các em cùng ghép câu 7 và câu 8 nào. Hồi mùa rộn ràng quê hương, ấm
bài hát Ngày Mùa Vui và hoàn chỉnh bài hát này cho cô nhé. Ngoài đồng lúa chín thơm, con chim hót trong vườn, nó đưa trên đường vui thay bó trong bao ngày mong chờ. Hồi mùa rộn ràng quê hương, ấm lo chân hoa yêu thương. Ngày mùa rộn ràng nơi nơi, có đâu vui nào vui hơn? Nhịp nhàng những bước chân, vang lên tiếng reo cười, ai gánh lo về rộn ràng tươi chờ màu thắm vàng. Hồi mùa rộn ràng quê hương, ấm lo chân hoa yêu thương. Ngày mùa rộn ràng nơi nơi, có đâu vui nào vui hơn? Ngoài đồng lúa chín thơm, con chim hót trong vườn, nô nức trên đường vui thay bó trong bao ngày mong chờ. Hồi mùa rộn ràng quê hương, ấm lo chân hoa yêu thương. Ngày mùa rộn ràng nơi nơi, có đâu vui nào vui hơn? Nhịp nhàng những bước chân, vang lên tiếng reo cười, ai gánh lo về sân cười đang tươi cho hoa thắm vàng. Hồi mùa rộn ràng quê hương, ấm lo chân hoa yêu thương. Ngày mùa rộn ràng nơi nơi, có đâu vui nào vui hơn? Vừa được học bài hát Ngày Mùa Vui của dân ca, không nào? A. Dân ca Nùng, B. Dân ca Khmer, C. Dân ca Thái, D. Dân ca Nam Bộ. Và đáp án chính xác cho câu hỏi này đó là đáp án C. Bài hát Ngày Mùa Vui là của dân ca Thái. Bài hát Ngày Mùa Vui được viết ở nhịp bao nhiêu? A. Nhịp 3-4, B. Nhịp 4-4, C. Nhịp 2-4. Và đáp án chính xác cho câu hỏi này đó là bài hát Ngày Mùa Vui được viết ở nhịp 2-4. Của bài hát Ngày Mùa Vui: A. Niềm vui của người nông dân được mùa bội thu, B. Nói về tình cảm bạn bè. Và đáp án chính xác đó là A. Niềm vui của người nông dân được mùa bội thu. Và hôm nay thì các em đã được học bài hát Ngày Mùa Vui được đặt lời trên một làn điệu dân ca Thái vùng Tây Bắc. Giai điệu của bài hát này giản dị, vui tươi và trong sáng. Nhạc sĩ Hoàng Lân đã đặt lời mới, nội dung ca ngợi mùa lúa chín, tình cảm vui sướng của mọi người trong ngày được mùa và thóc vàng đầy sân ấm no trên khắp bản làng. Ừ.